Xin chào các bạn và chào mừng các bạn đã trở lại kênh YouTube của Nguyễn Tùng Sơn. Và hôm nay thì chúng ta lại tiếp tục vào bài học số 4. Thì chúng ta sẽ cùng với nhau để làm việc trong suốt 90 ngày để chúng ta sẽ tạo ra được một cái thói quen để học tiếng Anh thật là tốt. Các bạn không cần phải bỏ ra quá nhiều thời gian mỗi ngày để học tiếng Anh đâu. Chúng ta chỉ cần làm nó thật đều đặn và đọc nó theo tiếng Anh của người bản ngữ để làm sao chúng ta có một cái phát âm thật là tốt, cũng như là có thêm một số cái vốn từ vựng để làm sao đó chúng ta có được cái thói quen học tập và rèn luyện tiếng Anh. Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu bài học số 4. Go. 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 Đi. The cat plays. The cat plays. The cat plays. The cat plays. Con mèo chơi. Mouse loves rice. Mouse loves rice. Mouse loves rice. Mouse loves rice. Chuột thích gạo. I use oil and salt. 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 Tôi dùng dầu và muối. I love animal. I love animal. I love animal. I love animal. Tôi yêu động vật. Tôi yêu con vật. We play and you play. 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 Chúng ta chơi và bạn chơi. Chúng ta chơi và bạn chơi. Chúng ta chơi và bạn chơi. It rains. It rains. It rains. It rains. Trời mưa. We love Duolingo. We love Duolingo. We love Duolingo. We love Duolingo. Chúng tôi yêu Duolingo. I love Paris. I love Paris. I love Paris. I love Paris. Tôi yêu Paris. Trời mưa. It rains. Rains. Đi. Go. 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 Chúng tôi chơi và bạn chơi. We play and you play. Chính xác. Cô ấy yêu cà phê. She loves coffee. Coffee. She loves coffee. Tôi dùng nó. I use this. I use it. Oh, I am wrong. Anh ấy chơi. He plays. Tôi đi. I go. You and I play. We play. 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 Bạn và tôi. Tôi chơi. Phải. Chúng ta chơi. Tôi dùng nó. I use it. Ok. Ok, thật là tuyệt vời. Vậy là chúng ta đã
hoàn thành xong bài học số 4, và các bạn sẽ cùng tạo ra một cái thói quen để làm sao chúng ta có thể học tiếng Anh mỗi ngày. Thì mỗi video nó sẽ kéo dài từ 4 đến 6 phút, thì chúng ta sẽ cùng đọc theo những cái phát âm ở trong cái chương trình đưa ra. Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng kết thúc video này và hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.